Xin chào quý vị khán giả đến với chương trình thưởng thức lại. Hôm nay chúng ta có một cái chủ đề livestream rất là hay, đó là ga lặn R134A có đi vào lối mòn của R12 và R22 hay không. Thì trước khi đến với cái chương trình vào buổi livestream này thì em cũng xin giới thiệu luôn với mọi người là em tên là Nguyễn Thị Phương Thảo, cũng là chuyên viên chăm sóc khách hàng của công ty dầu khí Việt Hà. Thì để chuẩn bị bước vào chương trình thì em cũng xin giới thiệu thêm một số cái mini game nho nhỏ để các anh em thợ điện lặn cùng tham gia chơi cùng với bọn em. Thì đối với những anh chị nào mà vào ở mốc 50, xem ở mốc 50 thì bên em sẽ tặng một lon ga lặn, cũng như là một số chương trình khác như là tặng ga dây sạc hay là mua bình ga lớn với giá 500.000. Dạ vâng. Tiếp theo em xin mời thầy Hồ Quang Như, là tiến sĩ chuyên ngành chuyển hóa năng lượng cũng như là giám đốc của công ty dầu khí Việt Hà ạ. Em chào thầy ạ. Dạ, em chào thầy ạ. Mời thầy hỏi. Rồi, cảm ơn quý vị ạ. Dạ vâng. Dạ, xin giới thiệu với mọi người lần nữa, đó là đây là thầy Hồ Quang Như, là tiến sĩ chuyên ngành chuyển hóa năng lượng cũng như là giám đốc công ty dầu khí Việt Hàn ạ. Giám đốc kỹ thuật công ty dầu khí Việt Hàn ạ. Thì em chào thầy ạ. Dạ, thì hôm nay là chủ đề của chương trình hôm nay của chúng em đó là ga lặn R134A thì có bước vào cái lối mòn của R2 cũng như là R12 hay không. Thì đầu tiên thì em cũng có một câu hỏi, em cũng thắc mắc, đó là ở trên thị trường thì hiện nay thì em thấy R22 thì tương lai là sẽ bị cắt giảm cũng như là cấm sử dụng, nhưng hiện nay em vẫn thấy người ta có thể bán cũng như mua những sản phẩm R2, và có một số trường hợp là nhà này thì có thể mua để bán được nhưng nhà kia thì lại không mua được, không biết là lý do tại sao vậy nhỉ? Thực ra thì vấn đề mà cắt giảm 22 á thì đã diễn ra từ lâu rồi. Thực ra tùy theo từng cái mỗi quốc gia thì cái thế giới thì nó có cái lộ trình cắt giảm. Ví dụ như là ở châu Âu thì sử dụng hóa đơn 2 đã cấm từ năm 2015, và ở Hoa Kỳ thì đến năm 2020 là cấm sử dụng hóa đơn 2. Tuy nhiên ở những cái nước mà đang phát triển, trong đó có Việt Nam, thì dự kiến là đến năm 2030 là sẽ chấm dứt việc sử dụng R2. Còn từ hiện nay á thì mọi người có thể thấy là cái giá R2 so với lại 3-4 năm trước là thấy là nó tăng rất là nhiều. Đó là do là hiện nay là do cái lộ trình cắt giảm như vậy là cái quota cho từng năm nó sẽ cắt giảm từ từ đến khi là chấm dứt hạn. Do đó là do cái nguồn cung nó bị giảm, cho là cái giá thành nó cao, và có thể là một cái thuế nhập khẩu đối với những cái hàng ga mà đang trong cái cắt giảm như vậy nó sẽ tăng, dẫn đến là cái nguồn hàng nó khan hiếm một, và cái giá thành sẽ cao. Thì với lại có một số đơn vị là họ có được quota nhập thì họ vẫn nhập, còn số những đơn vị không có thể sử dụng quota, thì đó họ không thể nhập về để bán được. Dạ vâng. Thì cũng nhân đây thì em cũng xin hỏi thầy, đó là thì không biết lý do tại sao R22 mình lại cấm hay phải không? Thực ra để nói tới vấn đề này thì cũng nhắc thêm cho mọi người biết, tức là trước đây thì thường là người ta sử dụng là CFC, tức là chất trong đó nó có chứa clo carbon. Thì do vấn đề là trước đây là CFC là một trong những cái là một chất lạnh rất là phổ biến, là do nó có cái năng tốt, rồi nó cũng không có cháy nổ. Tuy nhiên là sau này người ta phát hiện ra là nó có cái khả năng là khi nó thải ra ngoài nó có khả năng là tăng nhiệt độ ozone. Do đó thì thế giới họ đã có cái kế hoạch là chấm dứt sử dụng những cái chất CFC. Thì trên cơ sở đó thì các nhà khoa học họ mới nghiên cứu phát triển ra, họ sẽ nghiên cứu ra các chất là HCFC, tức họ thay thế vi lượng clo trong CFC đó bằng 1 kg. Thì tuy nhiên là HCFC này đó là do vẫn có chứa clo, nên là nó vẫn có khả năng có hủy ozone thì nếu như nó thải ra ngoài. Vì đó nó cũng là một cái chuyện là những hợp chất ODS, tức là sẽ bị cắt giảm, và do đó là R2 tuy rằng là nó sẽ có cái chỉ số phá hủy ozone nó thấp hơn CFC, nhưng mà vẫn
thuộc năm công việc thăng cấp. Đó là lý do tại sao R2 sẽ bị giảm. Dạ vâng, thì cũng em có biết một loại ga nữa, đó là ga R134 á thầy, thì nó là HFC, mà nó thì cái chỉ số gây thủng tầng ozone thì lại bằng 0, nhưng nó lại bị sắp tới tương lai nó sẽ bị cắt giảm cũng như bị cấm, không biết lý do tại sao thì Thì cái nãy đó mình mới nói về cái HCFC, thì trong cái HCFC đó là nó còn chứa clo, nên là nó có cái chỉ số điện tính thì là nó thấp hơn so với CFC. Thì sau cái dòng là HCFC thì các nhà khoa học nghiên cứu họ phát triển nó gọi là dòng HFC, tức là trong chất này nó không chứa clo, chỉ có chứa là fluor, hydro và carbon thôi. Đó, do nó không chứa clo nên là nó không có gây ra hiệu ứng nhà kính, không có gây ra không có phá hủy tầng ozone. Tuy nhiên là những cái CFC này nó có một cái nhược điểm là nó nếu khi phát thải ra môi trường ngoài nó có khả năng gây ra nhà kính. Đó, và như vậy là nó do vấn đề là hiện nay cái đất bị nóng lên như vậy đó, thì thế giới họ có một cái chủ trương là họ sẽ cắt giảm từ những cái khí nhà kính, thì trong đó có HFC 134A, lần này gọi là 134A. dạ vâng thầy. Thì không biết là thì cũng tiện đây thì mình cũng sẽ nói luôn về tại sao cái vấn đề hiệu ứng nhà kính lại làm cho cái R134A người ta bị cấm sử dụng, tương lai là cắt giảm cũng như cấm. Thì cũng nó gây hiệu ứng nhà kính dẫn đến cái hiện tượng nóng lên toàn cầu đó thầy. Thì khi nóng lên toàn cầu thì hiện nay mọi người có thể thấy rằng á, trời bữa nay mùa hè thì nóng hơn hè năm ngoái, nóng hơn hè những năm trước kia, dẫn đến hoặc là những cái lũ lụt ngày càng phá hoại nhiều hơn, rồi sóng thần ngày càng lớn hơn, ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống của con người hiện nay. Vì thế nên là người ta quyết định là sẽ tương lai người ta sẽ cắt giảm cũng như là cấm sử dụng R134A. Thì không biết là cái lộ trình cắt giảm nó sẽ như thế nào, không phải nó có khoảng thời gian khoảng bao nhiêu năm nữa không? Thực ra thì cái số liệu chi tiết thì mình cũng chưa có nắm chính xác lắm, nhưng mà theo như thầy biết á, là ở Việt Nam mình thì khoảng từ năm 2023 sẽ bắt đầu tiến hành là bắt đầu có cái chính sách là cắt giảm cái quota nhập khẩu R134A, và lộ trình này nó sẽ kéo dài đến 2045 mình sẽ cắt giảm hoàn toàn R134A. Thực ra trên thế giới thì ở châu Âu thì cái chuyện là cấm dùng R134A đối với là những cái hệ thống điều hòa cho xe hơi đã từ đâu rồi, nhưng nó hoàn toàn là thay thế bằng những cái môi trường lạnh khác. Cũng nhân cái lúc mà cái chủ đề mình đang đi đến cái chủ đề đó là dùng cái ga thay thế, thì không biết là theo em biết là R134A đó là ứng dụng rất là nhiều thứ, ví dụ như là trong ô tô người ta cũng dùng R134A, hay trong dân dụng thì người ta cũng dùng trong tủ mát, tủ đông hay tủ lạnh thì nó. Thì không biết là hiện tại là có những cái dòng ga thay thế nào cho R134A? Thì với cái chủ trương là cắt giảm cái ga lạnh R134A thì trên thế giới là họ đã có nhiều cái chính sách rất là cụ thể. Ví dụ là trước đây là R134A được sử dụng chủ yếu là trong các ứng dụng trong dân dụng, ví dụ như là trong tủ lạnh, tủ mát, tủ đông, hoặc là trong điều hòa ô tô. Thì hiện nay trên thế giới đó, thì đa phần những nước phát triển đó, thì họ đã thay thế cái ga R134A bằng cái R124A. Cái loại ga này là phát triển bởi sự hợp tác giữa DuPont và Honeywell. Tuy nhiên cái loại này thì nó có một nhược điểm là giá thành hơi cao, nó rất là cao, là nó đang là vấn đề nan giải cho những nước đang phát triển, nó có Việt Nam. Rồi thì ở châu Âu là như vậy, ở Mỹ thì cũng tương tự như vậy, nhưng mà vấn đề là ở những nước mà đang phát triển như Việt Nam mình thì cái việc chuyển đổi như vậy thì rất là khó, cho nên là cần nó có thời gian. Dạ vâng. Thì về cái ga thay thế á, thì em được biết là bữa nay là có xuất hiện những cái loại ga như HC ấy thầy. HC thì nó có những cái đặc điểm gì vậy? Tức là để thay thế cho ga R134A thì nó có nhiều cái ga loại thay thế, trong đó có loại là một nhất là loại là HFO, ví dụ như là R124F. Rồi thường là cái R124F đó sẽ ứng dụng dùng trong cái hệ thống lạnh điều hòa dân dụng. Ví dụ như ở các nước phát triển ở châu Âu, bây giờ là những cái xe hơi mà
muốn được xuất ra sản xuất ra phải yêu cầu là cái ga làm dùng trong hệ thống lạnh trong ô tô đó phải có chỉ số hiệu ứng nhà kính là phải dưới 150. Trong khi đó là cái ga mà đầu 340 đó thì cái nhà kính nó khoảng là 1300, như vậy rất là cao. Thì đó là lý do mà người ta phải thay thế bằng một cái mô thức lạnh mới. Rồi đối với hệ thống lạnh dân dụng, ví dụ như là trong tủ lạnh, tủ mát hay là cái soke, ví dụ như là soke thì người ta chuyển đổi qua, thay vì chúng ta dùng R134A bây giờ chuyển qua dùng zero carbon. Thì cụ thể là trong tủ lạnh hiện nay, nếu mà mọi người mua và đến những siêu thị điện máy, chúng ta mua những cái tủ lạnh đời mới thì là từ sau năm 2015 thì nếu mà các bạn xem vào ở cái nhãn cái nhãn ở phía bên sau lưng của cái tủ thì nó có ghi là mô thức lạnh là R600A. Thì đó R600A chính là ký hiệu của Isobutan. Đây là một loại zero carbon. Dạ vâng. Thì theo em được biết thì là HC theo em được biết là cái HC thì nó sẽ có cái hiện tượng đó là có thể gây cháy nổ. Thì em nghe phong phanh ở trong các hội nhóm là kêu nó sẽ có hiệu ứng, nó sẽ gây ra cháy nổ. Thì không biết là cái đấy là sao? Đúng rồi, đây là một câu hỏi cũng rất là hay. Thì trước đây khi mà có dịp tiếp xúc với lại một số những cái khách hàng sử dụng cái lạnh, mà khi mà mình giới thiệu với họ về cái ga chuyển đổi thì họ rất là lo lắng. Họ nói là bây giờ những cái ga cháy nổ như vậy thì họ sử dụng như vậy có an toàn hay không. Thì thực tế là hiện nay tất cả những cái tủ lạnh khi mình sử dụng mà chuyển đổi từ 134A qua 600A thì với một công suất đó thì cái lượng ga mà 600A nó giảm đi khoảng hơn một nửa. Đúng rồi, ví dụ với một tủ lạnh nhỏ khoảng 180 lít thì lượng ga là khoảng từ 90 đến 110 gram. Thì với cái tủ tương tự mà dùng cái lốc nén mà dùng thiết kế cho R600A thì lượng nào khoảng 45 đến 60 gram. Rồi còn cái tính cháy nổ, chắc chắn là cháy nổ thì mọi người cũng lo, đúng là cái tâm lý mình xài ga mà mình thấy cháy nổ là mình sợ, nhưng mà thực tế là rất an toàn. Thứ nhất là cái hệ thống lạnh nội như bạn thấy là trong tủ lạnh mình hệ thống lạnh mình là một dây điện kính, hệ thống kính, tức là trừ khi là trường hợp nó có cái tai nạn rủi ro gì đó thì nó mới có xì ra ngoài, còn đa phần là hệ thống kính hoạt động rất là ổn định. Rồi bây giờ bạn hình dung là mình cho một ví dụ vui thôi, ví dụ như các bạn thấy là đi vào một cái quán ăn, một cái nhà hàng đó, thấy là rất là nhiều bạn bè đâu, một cái bàn 6 người, 4-5 người đó, mà có thể 6 người tập với nhau vô cầm ly cốc bia, trong khi đó là ngồi phía trước là một cái bếp mà nấu lẩu, cái bếp ga mini, đúng không? Mà bên trong đó là cái chứa gì các bạn biết không? Đó là bình ga LPG, tức là chứa butan với lại propan. Trong đó mở cái nắp cái bình chứa ga ra thấy được hết hồn luôn, cái bình ga đó là sạc đi sạc lại cái tục là rất là nguy hiểm. Như vậy mà trong cái đó là hệ thống đang này và cái bếp này là đang nấu. Vì nếu có sự cố xảy ra rõ ràng thì nó nguy hiểm nhiều, nhưng mà rõ ràng mình làm sợ. Trong khi đó là cái hệ thống lạnh của mình dùng tủ lạnh ở nhà tủ mát, mình xài cái lượng ga rất là nhỏ mà không vấn đề là không có vấn đề gì hết. Với lại là mọi người cũng có thể là cũng có một số những cái loại cũng chưa tìm hiểu kỹ lắm về cái cơ chế gây cháy nổ. Thì thông thường đó là khi một cái chất mà để có thể xảy ra cháy nó phải đầy đủ là 3 yếu tố. Thứ nhất là phải có cái chất cháy, ví dụ là cái nhiên liệu, đúng không? Ví dụ là chất ga đó. Thứ hai là cái chất oxy hóa, ví dụ có thể là oxy trong không khí. Và thứ ba là cái nguồn nhiệt là đủ lớn. Đó, vì trong trường hợp là nếu giả sử hệ thống ga đó mà nó xì ra ngoài, mà nếu mà không đáp ứng đủ 3 điều có không thì cháy không xảy ra được. Đó, thành ra đây là cái mọi người cần phải biết thôi. Vậy lại mà hiện nay là mọi người cũng có thể thấy là ở những cái chỗ mà đại lý bán ga chẳng hạn, bạn thấy là một số ga này mới sử dụng cho hấp lạnh thôi. Ví dụ là thay thế cho R410 đó thì có là ga R32. Nếu nhìn cái bình mình thấy nó có một cái nhãn cái hình thoi mà có hình ngọn lửa màu đỏ đó, tức là gì đó là cháy nổ, tức là bản thân R32 tuy là dùng trong những cái máy lạnh mới, nhưng mà nó là ga cháy nổ. Và ngay cả R124F vẫn có tính cháy nổ, tuy rằng nó ít hơn như rồi. Mà nó tóm lại là trong tương lai là chúng ta phải sống chung với ga cháy nổ thôi. Vấn đề là nếu chúng ta xài cẩn thận và những cái thiết bị được thiết kế có trang bị những cái thiết bị mà để mà nó an toàn, cái gì an toàn thì cháy nổ không phải là vấn đề đó. Vâng.
Thì em có một cái đây tiện thể đây em đây. Như thầy nói đây thì hiện tại mình cũng có một cái loại ga như thế này, thì cái này có phải là cái biểu hiện là cái ga này sẽ không gây cháy nổ đúng không thầy? Đúng rồi, biểu hiện màu xanh này nè là thường là cái giấy ga là không có thuốc cháy. Còn nếu cái ga này là màu đỏ thì bên trong nó có nghi ngọn lửa thì đó là ga có cháy nổ. Dạ vâng, thì em cũng thấy có ở đây cũng có một cái bình là nó đây thấy đúng là cái này đúng rồi. Đây có rồi, đây nè, nếu các bạn thấy cái biểu tượng này đây có hình ngọn lửa nè thì thường bên trong ghi là flammable luôn. Thì đây là gì, là loại ga bên đây, là ga có thuốc cháy ha. Cái này dạ vâng, các anh thợ cũng chú ý nha anh thợ, để lần sau mua ga nhìn phát là biết cái nào cháy hay không cháy nha anh thợ. Thì em thấy thì nó cũng mặc dù là cũng trong hệ kín thì cũng vẫn là an toàn thôi. Tuy nhiên thì em đi ra ngoài đường á, em thấy các anh hay là chở theo cái bình ga ngoài đường sát bình ga, nhưng mà chỉ có bình không thôi, nó không có cái vỏ, không có cái hộp, thì không biết là mình có cách nào để giảm cái việc vấn đề tai nạn mà không mong muốn khi vận chuyển đi qua lại đi ngoài đường. thực ra thầy cũng xin chia sẻ luôn, tức là thực ra lúc mà khi trở về nước đây là công tác về công mạng ga lần này đó, thì lúc ra đường thì gặp rất là nhiều cái cảnh mà những cái anh thợ điện lạnh đó là hay tháo những bình ga ra và treo ở sau ba ga của những xe máy á, tức là để khi đặt ga cho những máy lạnh dân dụng hay gì đó, thì đúng ra là cũng rất khó chịu, nhưng có thể đó là do một cái thói quen. Rồi với lại là có thể là do sự tiện lợi, tại vì nó khác biệt ở nước ngoài á, là người ta có thể là đi bằng ô tô gì đó mà tới thì chuyên chở nó dễ, nhưng mà đi ở Việt Nam mình nó do cái đặc thù vận chuyển bằng ô tô cho nó thuận lợi. Rồi thành ra là có thể là những cái thợ những cái thợ đặt ga đó họ muốn có cho thuận lợi họ tháo luôn, nhưng mà đó là một cái sai lầm rất là nguy hiểm. Thứ nhất là với bình ga hiện nay mà chúng ta thấy là bán trên thị trường á, đó là bình ga chỉ sử dụng một lần thôi, tức là cái đế của nó, tức là nó được hàn bởi hai phần, thì cái đế của nó cũng chính là cái thân, là cái đế luôn, tức là nó do nó dập mà. Ra là gì, nếu mà cái loại bình này á do thiết kế như vậy là người ta yêu cầu là bỏ đặt ở trong một bảo vệ nó bằng một cái box ngoài, cục giấy ngoài đó, và box này họ thiết kế những cái lỗ để chúng ta cắm cái dây nào vào và thao tác nó thuận lợi. Đó là trên cái thùng sẽ luôn có ghi là khi vận chuyển là yêu cầu không được tháo, không được lấy mình ra khỏi cái này khi vận chuyển. Tuy nhiên là do ở Việt Nam mình không biết vấn đề tế nhị ha, nên là cái năm thầy tháo ra lắm, và đôi khi thầy càng khi thấy những cái bình đó là cũ xét rồi xài lại rất nhiều lần và rất là nguy hiểm. Ngạc nhiên là trường hợp nếu mà đem ra mình tháo bình ra, mình khi mình vận chuyển sau rồi mỗi lần mình làm như vậy mình để như này, khi mình lôi kéo và chà như vậy là khi lâu ngày là cái đế nó sẽ chóc ra và cái đáy nó sẽ mòn từ từ thì lâu ngày thì chỗ đó sẽ yếu. Đến lúc đó nó bị mòn mà thì nó mọc từ từ đến chỗ nào đó, khi lúc đó mà nó yếu thì có thể chỗ đó nó bị xì ra. Rồi nó may mắn là trước đây những cái loại ga như là R12, R134A, 410A gì đó thì nó là do nó là ga không cháy nổ, thành ra là khi bị xì ra thì mình không thấy đau thương gì hết. Tuy nhiên là như đã nói nãy đó, là trong tương lai là chúng ta phải sống với lại ga cháy nổ, sống với lũ là một Covid là hai, và tiếp là ga cháy nổ. Thì lúc đó là gì, cái ý thức của người thợ đối với lại cái ga lạnh đó là rất quan trọng. Thứ nhất là mình phải bảo vệ cho cái tính mạng của mình và mình phải an toàn cho cộng đồng. Đó là thành ra là cái này là cũng là một điểm là các anh thợ lọc ga cũng lưu ý. Tôi nghĩ là sắp tới nếu được thì có thể là mình sẽ làm một cái topic nào đó nói về cái an toàn ga lạnh rất là hay để luôn cho mọi người. Thì cũng tiếp theo là mình xin nhắc với các bạn đó là trong chương trình này thì cái khách hàng mà cái anh chị nào comment thứ 50 á thì bên em đi xem vào livestream vào thứ 50 á thì bên em sẽ có phần quà lên cho anh chị nhá. Anh chị cứ yên tâm, bọn em sẽ biết là anh chị nào đó ạ. Thì
Trong chương trình này thì tiến sĩ thầy Hồ Quang Như sẽ giải đáp cho mọi người những thắc mắc, nên là mọi người có thể comment ở bên dưới nhé. Hiện tại thì mình cũng đã nhận được một cái câu hỏi, đó là cho em hỏi là chữ A sau tên ga có nghĩa, chữ A lớn sau tên ga có nghĩa là gì, mà có loại A lớn, có loại A nhỏ, có loại là không có chữ A luôn rồi. Đây là gọi rất là hay, đúng rồi. Cái này nếu chúng ta tới một cái đại lý bán ga, mình thấy có nhiều loại đi, một là ví dụ là R134A nhỏ, R600A nhỏ, nhưng mà là 404 ga R404 A lớn, 410A lớn. Thì đây giải thích cho bạn luôn ha. Tức là với cái ga lạnh đó, thì nó sẽ có hai loại, một là loại là một thành phần và loại là đa thành phần. Thì là một thành phần ví dụ là R134, R12, R22 hay là R600A đó. R134 thì trong đó nó chỉ có một loại ga thôi, là một chất một thôi. Thì trường hợp ở những trong chất đó, ví dụ là trong chất đó là có với một chất đó nó thể nó có những cái cấu trúc khác nhau. Thành ra cái hiệu là thường là A, B, C, D nhỏ đó, để nó chỉ cho những cái dạng thành phần khác nhau. Ví dụ như trong cái hợp chất là R134, nếu bạn lên các bạn tìm hiểu kỹ hơn, nó sẽ có là R134 không, R134A, R134B đó. Rồi thành ra là ví dụ như là cái ga R1234F thì bạn thấy chữ F đó là chữ nhỏ, thì đó là một dạng đồng thân từ một cái chất có một công thức tương tự. Rồi đối với trường hợp là ga hỗn hợp thì là nó sẽ có từ hai thành phần trở lên. Ví dụ hai thành phần, ví dụ là ví dụ như ga 410 đó là ga hỗn hợp của hai thành phần, đó là R32 và R là 125 đó, là 125 đó, với tỷ lệ là 50-50 như vậy. Đó là R507 đó, hoặc là 507, tức là hỗn hợp và hai thành phần là R134A và R125 đó. Thì với trường hợp đối với trường hợp ga hỗn hợp đó, thì họ có cái có cái quy định. Ví dụ là nếu ga hỗn hợp nếu là hỗn hợp và ga có là dạng đẳng phí, đẳng phí tức là có thành cái gọi là hỗn hợp đồng sôi á, đẳng phí tức là cái thành phần ở trong pha lẫn, tỷ lệ trong pha lẫn giống nhau á, thì nó sẽ được cái hiệu bằng số 4, bắt đầu bằng số 4. Xin lỗi nha, nếu là đẳng phí thì bắt đầu bằng số 5, còn nếu không đẳng phí bắt đầu bằng số 4 đó, bằng số 4. Như vậy là thì ví dụ như là cái ga nào, ví dụ như có một số những cái viện, những cái tổ chức gì đó, những cái tổ chức nghiên cứu gì đó, họ đã ký họ đưa ra công thức là hỗn hợp ga, thì theo thứ tự đăng ký, thì lúc đó mình sẽ có đánh số luôn. Ví dụ như là sẽ có 404, rồi 405, 406, 407 gì đó, hoặc là 4 tới bây giờ là 4, ví dụ như là 422D, rồi 410, 453 gì đó, thì cái đó là theo thứ tự. Thì khi mà các bạn thấy ga hỗn hợp bắt đầu một số 4 á, mình biết có gì, đó là ga không đăng ký. Như vậy là trường hợp là ga này nếu bị rò rỉ ra là thành phần nó sẽ bị thay đổi. Rồi câu chuyện là A, B, C, ví dụ như là bây giờ chúng ta có hỗn hợp hai thành phần, ví dụ là R410 là gồm có là R32 và R25. Thì bây giờ khi mà người ta đăng ký tỷ lệ là 50-50, tức là 50 R32 và 50% R125, thì người ta đọc công thức ra đầu tiên thì ta hiệu là R410A. Nhưng nếu các bạn có công thức khác, tức là cũng hai thành phần đó, nhưng tỷ lệ ví dụ là 40-60, thì người ta sẽ nếu đăng ký thì người ta sẽ cho bạn là 410B. Ví dụ là 30-70 hay là 20-80 thì mình có là A, B, C, D. Thì khi đó là cái hiệu A, B, C, D đó sẽ viết được với viết tắt là thứ nhất là viết hoa, và theo thứ tự là A trước, B, C, D. Rồi như cái còn cái công thức là R134A nhỏ hay là R600A nhỏ đó, thì nó là gì, phụ thuộc vào là nó là ga một thành phần, và cái A nhỏ B nhỏ đó nó viết cho để phân biệt cái dạng đồng phân, tức là có cùng công thức tương tự mình khác, hay đồng khác, có cùng một cái hoặc mà có nó khác nhau với tương tự đó. Là đơn giản nè, có thể lên tìm hiểu là R600A, tại sao R600A mà lại có thêm cái ga R600, thì thực ra cái R600 nó là cái ga là butan, là công thức là C4H10, nhưng mà C4H10 nó sẽ có cái đồng phân là isobutan, thì đó là đối trường hợp iso này thì người ta sử dụng từ là A, tức là R600A. Như vậy là khi các bạn thấy cái ga là R600 thì biết là trong đó là chứa là butan hay là butan, nhưng mà R600A thì là isobutan. Rồi còn nếu trường hợp mà ga hỗn hợp ha,
Ga hỗn hợp mà bắt đầu nếu là ga có là ga dạng đẳng khí thì lúc đó là chúng ta sẽ có cái ký hiệu là mã 5, bắt đầu là thứ 5. Ví dụ như trước đây là 502, 502, rồi hoặc là ga 507, 507 là ga đẳng khí, hoặc là sau này nó có 512, 512 là tức trước đây này có 5 giây nghiên cứu, có 523, đó là hỗn hợp của R152 95% và R163 5%. Đây là hỗn hợp ga đẳng khí. Tức là với cái ga này nó có một đặc điểm là khi mà giả sử hệ thống mình bị rò rỉ ra thì mình có thể mình lấy cái ga mới mình làm trực tiếp, không cần phải rút hết ra. Còn trường hợp với cái ga mà có máy bắt đầu một số 4, đặc biệt khi là 407, ga 407C thì ga 407C này là do cái này là hỗn hợp ga là không có đăng ký và cái độ trường nhiệt độ nó rất là lớn. Thật ra là khi cái hệ thống bị rò rỉ thì có từ cái yêu cầu các bạn phải xả hết tất cả ga cũ ra để đảm bảo cho đó chúng ta làm mới lại, thì cái đó mới đáp ứng được những cái hệ những cái thông số mà thiết kế của hệ thống. Dạ vâng. Thì tiếp theo em cũng nhận được một câu hỏi đó là làm sao nhận biết được xì ga? Làm sao xì ga, câu hỏi này nó hơi chung. Bây giờ xì ga trong trường hợp nào? Ví dụ như là nó xì từ từ và nó xì ga, ví dụ như với lại quan trọng là cái tốc độ ga. Ví dụ nếu mà xì ga, nếu mà cái lượng đủ lớn mình có thể nghe được cái tiếng, đúng không? Mình có thể nghe được cái tiếng của nó. Rồi còn nếu mà nó xì từ từ thì có thể mình thấy là lâu ngày mình thấy là cái máy lạnh nó không đủ lạnh nữa. Rồi có thể là sau thời gian thì mình thấy là cái đồng hồ áp nó không lên được như ban đầu. Đó. Rồi thường thì khi mà còn nếu mình chứa, nếu mà trong mình chứa thì mình biết có xì ga hay không. Một là mình sẽ ví dụ như cái bình, thường mỗi bình ga nó sẽ có quy cách là trong một cái nét recipe đó, cái lượng ga trong đó là phải nó có một cái lượng bao nhiêu xác định đó, nó cũng mất cộng trừ sai số bao nhiêu đó. Nhưng mà sau thời gian mình cân lên mình thấy mình chưa sử dụng, cái siêu vẫn còn nhưng mà khối lượng nó không đủ, chỉ có khả năng chỉ nó là bị xì. Thì cái đó là khả năng là xì này là do cái va. Theo đại thường đa phần là bị đồ để dùng của cái va. Dạ vâng. Thì em được trước em có ở trong các thiết bị lạnh thì em có thấy một câu hỏi như thế này, thì không biết là có thể dùng thay ga R của 410A nạp vào trong hệ thống R của R32 được hay không? Là 410A nạp vào trong cái hệ thống của R32 này thì không biết là nó có được không? Thực ra là câu này là hình như nó có hơi nhầm thôi. Tức là thực ra là cũng có xem trên mạng thì có một số anh chị có hỏi là bây giờ lấy ga 32 tôi nằm ở trong mình thống R410A không chứ? Dạ vâng. Tại vì thực ra là cái máy lạnh thiết kế cho ga là R32 nó ra sao? Tại vì thực ra là cái ga 410 đó và cái chỉ số nhân diện tích nó tới trên 2000, trong khi đó là của 32 chỉ có 675 thôi. Thế là ga mới mà. Thế ra là có một số anh làm về điện lạnh thì có hỏi là dù bây giờ trường hợp là ga hệ thống 134, xin lỗi, hệ thống 410A đó bây giờ em đặt 32 được không? Bây giờ nó để trả lời cái này thì nó cũng sẽ tùy trường hợp. Ví dụ bây giờ trường hợp là hệ thống 410A đó hết ga, các bạn nạp R32 vào được không? Rồi hoặc là trường hợp là mình lấy, hoặc là trường hợp thứ hai là cái hệ thống đang xài đó là ga R410A nhưng mà do nó bị xì một phần nào đó, rồi sau đó mình có thêm R32 được không? Đó thì nó có hai trường hợp mình phải phân cho rõ. Ví dụ bây giờ thì có hệ thống là R32 xin lỗi R410A đi, rồi do nó bị sự cố gì đó bị xì ra một phần mình phát hiện kịp, rồi sau khi mình chỉnh lại hệ thống nhớ kính rồi thì giả sử bây giờ mình không có ga 410A mình cho bạn mình có R32 thì theo như thầy thì thầy không khuyên chúng ta làm vào. Nhưng mà nếu mà dân kỹ thuật ở mà sành nghề thì có thể với điều kiện là mình phải biết trước là bây giờ cái hỗn hợp ga 410A sau khi bị xì đó thành phần của nó chắc chắn nó sẽ thay đổi, nhưng mà thay đổi mức độ nào. Ví dụ như trước đây khi mình nạp vào thì ga thiết kế của nó là tỷ lệ là 50-50, nhưng mà do nó bị xì có thể nó bị mất nó có tỷ lệ mà R32 nó sẽ giảm. Vì vậy thì mình có thể thêm R32 vào để mình chỉnh lại cái điều đó. Tuy nhiên cái việc mà xác định được tỷ lệ đó không ai có, rất là ít người có thể biết làm được. Cái này thì thầy có thể làm được. Tức là mình phải có một cái dữ liệu rất là lớn, mình xây dựng dữ liệu đó và mình sẽ
phân tích mẫu ra, nhưng mà như vậy thì mất thời gian. Nhưng mà vì đối với những cái thợ tay ngang như vậy hoặc là gì đó thì thầy không khuyên sẽ không khuyên các bạn là sử dụng. Dạ vâng. Chúc mừng anh Tổng Kho Vật Tư là người xem thứ 50 nhé. Đầu giờ em có nói là anh người xem thứ 50 thì sẽ được tặng quà, bên em sẽ có người liên hệ cho bạn em. Thì tiếp theo là em cũng có nhận được một câu hỏi của Tổng Kho Vật Tư luôn ạ, là cho mình hỏi áp suất nạp ga của R134A cho tủ lạnh là bao nhiêu PSI, và nếu bị thiếu ga thì mình nạp tiếp bổ sung thêm vào được không? Là bổ sung thực ra cái này thì thầy không nói chính xác được nha, tại vì nó cũng tùy thuộc vào từng loại. Vậy là thường là nó sẽ là một số nó không chính xác, thường tùy vào đồng hồ thôi thầy nói chính xác. Còn nếu mà làm trong lab thì mình sẽ có những cái dụng cụ đo chính xác luôn. Tuy nhiên là cái áp suất đạt đó thì thường nó không thay đổi nhiều, nhưng mà có cái áp suất cao áp nó sẽ thay đổi tùy theo cái nhiệt độ môi trường. Thì thông thường là khi mà nạp ga thì thường là mình sẽ kèm theo dòng. Ví dụ như là với một cái thiết bị giống như là cái tủ lạnh ga xuyên nạp xài 134 thì thông thường là họ sẽ có cái lượng ga nạp đó luôn, là họ sẽ ghi trên cái nhãn ghi trên cái nhãn là thường nó dán ở bên hông hoặc ở phía sau của cái tủ, tức là ghi là lượng ga R134 là bao nhiêu. Vậy là khi các bạn khi mình có sửa chữa về đó, sau khi mà mình đi về PC thì mình nạp lại thì mình yêu cầu mình nạp đúng lượng ga đó, thì cái đó sẽ tốt hơn. Còn không là nếu mà cái sự như bây giờ mình có một thiết bị một tủ lạnh đi, rồi mình không rõ thông tin là được gặp bao nhiêu, thì có thể là mình theo những cái thợ mà chuyên nghiệp thì có thể là họ sẽ canh theo dòng. Thì thường là sẽ canh được là khi nào cái dòng nó vừa đủ, không cao nữa đó thì có thể nâng lên. Tại vì trường hợp nếu mình nạp dư quá là trường hợp là nó sẽ bị mấy nén, và như vậy thì dòng rất là cao, mình làm thì nó không đạt được. Vậy là có nghĩa là mình cũng có thể nạp thêm R134A vào luôn. Được mà, tại vì hệ thống mình bị thiếu. Nếu hệ thống mình bị thiếu thì mình có thể là mình sẽ nạp lại. Còn trong trường hợp nếu mà chuyên nghiệp hơn, ví dụ như hệ thống đó mà thiếu thì mình có thể có những cái bộ mà nạp ga cho ô tô cũng được. Các bạn sẽ lấy cái loại đó, bạn hút tất cả ra, hút cái ga cũ ra, mình cho đưa vào một bình thu hồi, rồi sau đó mình nạp lại ga mới đúng với cái lượng thiết kế của mình. Vậy là an tâm là lượng ga mình xài là được nha. Dạ vâng. Vậy tức là anh Tổng Kho Vật Tư ơi, là thầy vừa giải đáp câu hỏi của anh, thì không biết anh còn cái thắc mắc gì hay không. Thì theo như vừa nãy thầy Như nói thì có phải là R134A là sẽ có thể nạp thay thế được, nạp thêm vào được ngay trực tiếp vào được. Tiếp theo là em cũng có nhận được một câu hỏi. Tại vì đã nói đúng là đó là ga một thành phần. Dạ vâng. Một thành phần thành ra mình không có sợ, miễn là đảm bảo là cái ga mình làm vào nó phải đạt được độ tinh khiết, cái purity nó phải đạt đủ tốt để cho hệ thống mình là sao. Dạ vâng. Thì theo em được biết là R134A thì nó cũng có sử dụng cho nạp vào mấy cái xe ô tô á, thì em thấy là mấy cái xe ô tô đời mới ấy, nó có cái hệ thống cảm ứng á, khi mà cái ga mà có độ tinh khiết nó bị không được cao á thầy, thường là nó sẽ bị có vấn đề ấy, là không biết cái về chất lượng như thế nào. Tức là nói về cái ga R134 dùng cho ô tô thì mọi người cũng nên lưu ý chút xíu là với những cái loại ga mà R134 dùng cho những ứng dụng đó, như là tủ lạnh bên kia, thì một số thợ khi mà họ chăm vào chăm thêm thì thường họ sẽ không thấy sự khác biệt, ví dụ như là nếu lạnh âm 15 với âm 17 họ sẽ không cảm nhận được cái thấy lạnh là lạnh thôi. Nhưng mà tuy nhiên là đối với lại thực ra là cái ga mà sử dụng đôi khi họ không sử dụng cái loại là normal, tức là loại bình thường thôi. Còn đối với ô tô thì thường là họ sử dụng là cái loại loại premium. Loại premium là cái chỉ tiêu chất lượng của họ là trên 99,9%, cái purity của nó rất là cao. Trong cái đó là cái loại mà dùng cho những bơm dường như những anh thợ sử dụng thường là chỉ cái pin của nó là khoảng là 99,5. Là dùng trong mấy cái máy lạnh với lại không máy lạnh, dùng trong những cái tủ lạnh hay là những cái thiết bị như là tủ mát tủ đông. Thường là nếu mà thiết bị mới của nhà sản xuất thì họ xài ga chất lượng rất là cao, độ tinh khiết là lên 99,9%. Nhưng mà khi cái tủ đó đem đi sửa thì đa phần vấn đề do vấn đề về chi phí sửa chữa này kia, thành ra là những người thợ sửa chữa họ sử dụng những ga đại thường hơn. Mà thấy là cái ga mà tức là ga nó sẽ có hai cấp, một cái là normal quality, tức là cái chất lượng là trung bình là thường đủ xài, một cái là premium
thì hai loại đó chất lượng khác nhau. Tức là một loại là tiêu chuẩn đó là min là 99,5, một loại là min là 99,9 đó. Thành ra là họ sẽ lựa chọn những loại đó, miễn sao nạp vào nó chạy lạnh là ok, là lấy tiền thôi, rồi xong lấy tiền. Nhưng đối với ô tô thì do giá trị của chiếc xe nó khá là lớn, tài sản lớn, mà thành ra là họ sẽ không có giá gì họ xài những cái loại chất lượng nó không cao để đánh đổi lại những cái tiền là không hóc cho cái hệ thống. Đó thường là những cái đầu một tư dùng trong điều hòa thường là xài premium, đại đầu tinh khiết rất là cao, có thể lên 99,8%. Và thường là cái độ tinh khiết mà nó cao như vậy, khi nạp hệ thống thì hệ thống mình xài rất là ngon, rất là ổn định, không lo vấn đề gì hết. Dạ vâng, thì em cũng có nhận được câu hỏi của anh Nguyễn Nam, có câu hỏi rất là hay luôn, là anh hỏi là dạ anh Như cho em hỏi thì Proban trong ga lạnh với Proban trong LPG có khác nhau không ạ? Có thể sử dụng Proban trong LPG để cho ga lạnh được không ạ? Nếu là Proban thì nó lúc nào cũng là Proban thôi, đúng không? Nếu gọi là Proban thì có một Proban, tức là ý nói khi mà nhắc đến Proban đây là mình nói đến Proban 100%. Thì khi đó trường hợp đó là các bạn muốn làm nhiên liệu để đốt cũng được, mà các bạn dùng làm ga lạnh cũng được. Tuy nhiên dùng ga lạnh thì nó một cái nó khác, tại vì đòi hỏi là cái độ tinh khiết nó khác, và trên là 99,9%. Nhưng mà nếu mà dùng làm LPG là gì, chủ yếu nhiên liệu chúng ta để chúng ta để nhiên liệu để chúng ta nấu nướng ở nhà thôi, thành ra là không nhất thiết phải xài cái Propan, thì đi quá cao vì chi phí. Trong đó hiện nay là LPG rất là rẻ, đúng không? Một bình LPG 12 kg khoảng giá khoảng 300-400 nghìn thôi, đúng không? Trong khi đó với 12 kg đó mà ga làm thì giá rất là cao. Vậy thì nếu mà có Propan mà độ tinh khiết cao thì chắc chắn là mình xài làm nhiên liệu. Lưu ý nha, ở đây cái khi mình gọi là LPG đó là mình gọi theo cái là liquefied petroleum gas, tức là khí dầu mỏ hóa lỏng, đúng không? Thì thực ra Propan nó thực chất nó cũng là LPG thôi, nhưng tuy nhiên là nó có độ tinh khiết cao, tức là nó trải qua một quá trình là tách lọc những cái tạp chất đi để đạt được cái độ tinh khiết mà mình muốn. Do vậy là khi mà ý của bạn là sử dụng Propan tinh khiết mà làm như LPG vẫn ok, không có vấn đề hết, nhưng mà thì nó không có về như hai khí. Dạ vâng. Vậy anh Nguyễn Nam nha, Nguyễn Nam đừng lấy bình ga ở nhà ra nạp nha. Năm nếu bí quá mà mua mình lúc đó mà mình bị cấm Covid, mình đang bị cách ly, ví dụ cách ly 21 ngày mà bình ga thì không có ai đổi cho mình đó, thì có thể bí quá mình làm cũng được. Tuy nhiên là anh Nam cũng cần phải tham khảo thêm cái hướng dẫn sử dụng ha, để mình đảm bảo vấn đề. Dạ vâng. Tiếp theo đây thì em cũng có nhận được câu hỏi đó là tiến sĩ cho có bạn là Đặng Nguyễn ạ. Tiến sĩ cho em hỏi là mình mở máy lạnh mà bật nhiệt độ cao hơn nhiệt độ ngoài trời thì có bị nhăn hết ga hay ảnh hưởng gì không ạ? Cao hơn nhiệt độ ngoài trời. Nếu nhiệt độ trong phòng mình bật cao ngoài trời, tốt nhất là bật máy lạnh. Là lý do là sao? Khi nào bên ngoài mà nóng quá mình phải bật thôi, chứ không nếu mà ví dụ như bây giờ mình bên ngoài là 24 độ C mà mình bật 25 độ C thì nó hơi tiếc, đúng không? Cũng không tiếc. Đó. Rồi thành ra thường là người ta dùng máy lạnh khi nào, khi nhiệt độ bên ngoài đó tương đối là nóng, nó nóng, thành ra mình lúc đó mình chưa phải đặt thôi. Chứ còn là đa phần là từ mùa hè. Còn nếu mùa đông như ở thành phố Hồ Chí Minh mình đó là khoảng từ 24 rớt xuống 24-26 độ, có là khi họ bắt mẹ, giống như về ở khu vực ổn đới thì cậu dùng vào máy lạnh tí, đúng không? Vậy có nghĩa là thì trong này có một ý đó là nếu mà ở bên ngoài nhiệt độ cao mà mình bật máy lạnh á thì cái ga ở trong hệ thống lạnh nó có bị mất đi không? Không, thực ra cái chuyện mà mất đi hay không á là nó do vấn đề là mình lắp ráp thiết bị thôi. Thông thường một thiết bị mà khi lắp ráp hoàn chỉnh nó thì nó sẽ kích, tại vì nếu nó xì thì sau thời gian mà nó xì ra hết thì chắc chắn hệ thống mình không thể xài được. Và tức là mình có một kiện như một là máy lóc chạy, còn là nếu không đủ ga thì nó cũng không đủ lạnh giống như mình mong muốn. Còn cái chuyện là cho dù bên ngoài nó có nóng cái nào đi nữa thì mình bật thì ga nó cũng không có mất đâu, trừ khi là gì do thiết bị mình có vấn đề, hay là đường ống mình xài đường ống nó không có chuẩn, hoặc là lúc mà lắp ráp á, lắp ráp thì có thể là chỗ lúc mà khi bảo trì bảo dưỡng xong, khi mà đặt ga xong thì có một số anh thợ là có thể là vì biết chuyện gì đó, có thể là siết không kỹ, sau lâu ngày xài chỗ đó có thể là bị điện này, hoặc là có thể là nó xịt ngẫu nhiên thôi, có thể là trong lúc mà vận hành nó bị
Có một là do thịt xì ra, chứ còn thường thì nhiều môi trường mà khi họ làm thiết kế thì không dễ để bị xịt. Dạ vâng. Thì bạn Đặng Nguyễn ơi, thì theo nguyên tắc như thầy nói thì theo nguyên tắc là hệ thống ga là hệ thống kín, vì thế nên là ga sẽ không bị thất thoát ra. Nhưng mà tuy nhiên là do cái vấn đề kỹ thuật, những vấn đề khác như là thiết bị đường ống bị rò rỉ hay gì đó, hay là trong quá trình thao tác mình không được kỹ thì cũng có thể xảy ra hiện tượng rò ga các bạn nhé. Thì không biết là bị rò ga thì không biết có nguyên nhân gì khác không thầy? Là có những nguyên nhân gì gây hiện tượng rò ga tại sao? Thường rò ga thì thông thường là một cái, nếu một là sản phẩm mới á, thì thường là nhà sản xuất họ kiểm tra rất nghiêm ngặt, thì cái hệ thống đó phải đạt cái tiêu chuẩn là chất lượng đó họ mới cho ra ngoài. Thì thường sau thời gian sử dụng mà có thể là xài thời gian khá lâu thì mới có sự rò rỉ ga. Rồi bị rò rỉ ga mà mình không biết á, thì để lâu ngày đến khi mà phát hiện ra thì nó đã tương đối lớn, ảnh hưởng đến nhìn thấy mặt sau thì thường là bật 10 phút xong thấy cái phòng lạnh, bây giờ thấy bật 15 phút cũng sẽ làm như trước, cái chuyện là ga nó rò rỉ. Vậy thì khi đó mình sẽ kêu thợ tới để mà mình sửa chữa. Thì cái chuyện cái chuyện thực sự là nếu đối với cái lốc máy á, cái cụm người dàn nóng và dàn lạnh thì cái chuyện mà xì rất là hiếm, trừ khi là có can thiệp thôi. Ví dụ như là cái hàng đã qua sửa chữa, lúc đó người thợ họ hàng họ thấy này kia đó thì có thể chọn cái hàng là cái thiết bị như là những cái thiết bị về đồng á, vật liệu đồng á, mình xài không có đúng quy cách. Thì hiện nay trên thị trường nó có nhiều loại ống đồng lắm, có nhiều ống đồng chất lượng rồi họ nhập trôi nổi mình không biết, còn chất lượng nếu các bạn xài chất lượng mà ống đồng chất lượng tốt thì không có vấn đề gì hết. Thì khi ống đồng nó dụ như nó có lỗi nhỏ mình không có hiện ra, nhưng mà rõ ràng gì mỗi ngày nó rò đi từ chút như vậy đó, lâu ngày thì nó sẽ có ảnh hưởng đến hệ thống. Nên nếu các bạn xài nếu các bạn mà xài những hệ thống điều hòa đó thì mình cố gắng là mình lựa chọn những cái hệ thống cho nó tốt, chủ yếu là chọn những thương hiệu uy tín. Dạ vâng. Thì bây giờ là chúng ta sẽ đến với cái thời gian nghỉ giữa chương trình nha các bạn. Thì tiếp theo là mình sẽ có video có video giới thiệu về công ty á, mình sẽ để ở đây. Và mình cũng nói luôn là trong thời gian nghỉ này thì anh chị nào mà comment thứ 20 trở đi thì bên em sẽ có tham gia trò chơi đó là vòng quay may mắn. Thì anh chị có thể là điền comment bên dưới thông tin này để tham gia, có bạn tư vấn viên sẽ hướng dẫn các anh chị để tham gia chương trình ạ.